Dạ, chào anh. Dạ. Tôi là Dạ thưa thầy. Videograph. Videograph. Xin chào các bạn. Dạ, thưa em là tên là Bửu Điền. Bửu Điền. Dạ. Có nghe. Vâng. Dạ, thì cũng đang chuẩn bị làm một cái chương trình mới. Vâng. Chương trình tên là Show diễn cuộc đời. Rồi, dạ thôi mình vô ngồi trò chuyện chỗ anh ha. Dạ, anh người Huế. Vâng, tôi. Dạ, em cũng gốc Huế. Ông Huế à? Dạ vâng. Mà mất gốc rồi. Khi nhắc đến vùng đất Tây Nguyên Đại Ngàn, có một điều vô cùng thân thuộc, dường như không thể thiếu trong đời sống. Đó chính là âm nhạc từ các loại nhạc cụ dân tộc mang âm hưởng của núi rừng. Không chỉ dừng lại ở các nhạc cụ truyền thống dân tộc, Buôn Mê Thuột còn là nơi sản sinh ra rất nhiều nhạc cụ đặc biệt, kết hợp giữa truyền thống và hiện đại, giữa âm nhạc quốc tế với bản sắc Việt Nam. Và đó cũng chính là câu chuyện của nhân vật show diễn cuộc đời tuần này, anh Nguyễn Trường và cây violon tre độc nhất của mình. Tôi là Nguyễn Trường, đã 64 mùa cà phê, giảng dạy ở trường Cao đẳng Văn hóa Nghệ thuật về âm nhạc gần 40 năm rồi và đã nghỉ hưu được gần 4 năm. Dù là một người con xứ Huế, nhưng vùng đất đỏ Ba Gian mới là nơi nuôi dưỡng tình yêu nhạc cụ dân gian trong anh Nguyễn Trường. Tức là cái con đường âm nhạc nó đến với tôi thì nó rất là ngẫu nhiên. Khi mà ra trường thì về công tác ở Đắk Lắk, về với cái núi rừng tre nửa của Tây Nguyên, tôi cảm giác là có cái gì đó nó thân thuộc và nó gần gũi với mình. Sau gần 40 năm giảng dạy và nghiên cứu, anh đã có riêng cho mình một bộ sưu tập đủ loại nhạc cụ dân tộc cùng rất nhiều tâm huyết dành cho việc Tây Nguyên hóa cây violon quen thuộc. Cuối cùng, cây violon tre hay còn gọi với cái tên thân thương là Videograph ra đời như thổi một làn gió mới cho nhạc cụ truyền thống Tây Nguyên. Trong đầu của tôi là thai nghẹn cái đàn này từ lâu rồi, nhưng mà không biết bắt đầu từ đâu. Thì đến khi mà cái nhân duyên để gặp cái mỏ này thì chính đây là đáp án để nó ra cái sản phẩm này. Khi nghe anh Nguyễn Trường biểu diễn thì lại càng cảm nhận được đam mê to lớn mà anh dành cho cây violon tre. Âm thanh phát ra từ cây đàn của anh vừa gần gũi lại vừa mới lạ, khi nức nở lúc thủ thỉ tâm tình, vừa mộc mạc lại vừa sống động, như thể gói gọn cả hơi thở của núi rừng Tây Nguyên. Cái thú vị nữa trong cái nhạc cụ tre nữa đó là ai cũng có thể học được và ai cũng có thể sử dụng được nó chỉ trong một khoảng thời gian rất ngắn. Ngoài violon tre, anh Nguyễn Trường còn chế tác và biểu diễn nhuần nhuyễn tất cả các loại nhạc cụ bằng tre khác như sáo vỗ hay krampa, một loại tù và tre mà anh tự sáng tạo. Hồi đầu thì tôi cũng nghĩ là sẽ làm một cái show diễn với cái này, với cái nhạc cụ này. Tại vì tôi làm để tôi chơi với trong nhà và bạn bè tới thôi. Để tôi khoe những cái nhạc cụ mà do tôi làm tới thôi. Từ câu chuyện của anh Nguyễn Trường và cây violon tre, có thể thấy kể cả trong thời đại 4.0, những giá trị truyền thống dân tộc vẫn có chỗ đứng, sức hút riêng. Vậy nên Colorman cũng xin góp chút sức mọn cùng anh Nguyễn Trường đưa violon tre đến gần hơn với khán giả đại chúng. Tụi em đang tìm kiếm mấy cái nhân vật để tham gia cái show diễn cuộc đời. Thứ nhất là họ có tài năng, thứ hai là họ có cái đam mê và họ chưa bao giờ có cái điều kiện để có một cái chương trình riêng của mình á. Tôi hiểu nội dung. Dạ. Bây giờ phần tiếp theo các bạn muốn cái gì? Dạ thì em tới mời anh tham gia thôi. Em thấy anh làm mấy cái nhạc cụ rất là dạ, có cái cây violon bằng tre hả? Dạ. Cho nên anh ngày xưa anh chơi violon. Em mê violon mà không học được. Ngày xưa cũng mẹ muốn cho đi học mà không được. Khó lắm, cái tay bằng cái tay ngắn nữa không đàn được. Đấy, thì cái violon của mình nó xuất phát từ cái mỏ của con bò. Các bạn thấy. Ồ, cái mỏ nó con bò hả?
Phải đấy là cái mỏ nó treo ở cái cổ con bò mà đầu đàn á, rồi đi nó cứ lắc lắc trên đây, đi lắc lắc trên đây. Dạ. Và bắt đầu từ đó mình bắt đầu mình bám theo con bò trưởng đoàn đó. Dạ. Bỏ tung. Cuối cùng với thằng này là cái em mà trắng bò đó mua thì cũng bán, xin cũng không cho. Nhưng mà đều đưa lên xì rồi là ok. Đưa lên xì rồi ok. Nhưng mà là cuối cùng là mình bằng một cái tình cảm giao lưu. Dạ. Thì cái bàn trắng bò đã trở thành bàn của mình. Dạ. Mình cũng trở thành người trắng bò. Sau khi hai người cùng trắng bò với nhau, Dạ. thì cái em là em tặng tôi cái mỏ. Dạ. Và sau khi tôi nghiên cứu về cái cách phát âm của cái mỏ này, Từ cái nguyên lý phát âm này thì tôi là nghĩ ra là tôi đưa cái cộng hưởng này vào thân của cái đàn violon kia. và nhưng chỉ có âm sắc là khác. Dạ. Vì Cái nó kia phát là ra từ gỗ, phần gỗ. cái kia nó từ kim loại. Bây giờ các bạn đã hình dung ra cái âm thanh nó phát ra từ cái lỗ này. Dạ. Ồ hay cái tài. Vậy là anh cũng không chỉ có violon mà còn nhiều là nhạc cụ khác. Anh cũng xuất phát từ cảm hứng từ cái từ cái bò này, cái mỏ bò. Vâng. Mình thấy mình cũng giống với bò lắm luôn á. Bây giờ mình mời các bạn nghe violon trẻ ha. Được chưa hay là sao? Dạ được. Cái nháp Anh cứ kể em nghe đi rồi. Thôi mình không, mình cũng chẳng một nghề đó, mình muốn thực hiện thôi. Dạ đây là chị phải không anh? Đây là bà xã. Dạ đây cũng camera hành trình luôn. Đấy, camera hành trình đây. Đây là camera hành trình của em, đây camera hành trình của anh. Dạ. Bây giờ các bạn thấy này, cái nguyên lý phát âm của cái bò có phải đúng đây không? Dạ đúng rồi. Đấy, phải thế. Đây, hai thằng này là ba con chủ bạc ruột với nhau. Không thì cái đàn violon thì nó có cái lỗ ngay chỗ cái ấy đó, cái thân đàn á. Giờ mình đánh ba đấy có vẻ hợp với tuổi tín hơn này. Dạ, chơi luôn anh. Hoa nở nhiều màu. Phê quá. Đúng là bài của giới trẻ, vỗ tay rần rần liền. Ủa anh cái đàn này với lại cái tiếng này với cái tiếng của violon nguyên gốc nó thì cái tiếng em nghe tiếng này nó khác phải không anh? Tất nhiên cái đấy nó bằng té mà nó cộng hưởng nó hay á. Nhưng mà như các bạn thấy tiếng đang của cái đây và cái này có thử nhá. Vâng thì các bạn là những người nghe thì các bạn tự so sánh lại ha. Cảm giác cái này nó tiếng nó thanh hơn là cái tiếng của. Còn nếu nó vẫn có thể sử dụng để đánh các cái bài mà cổ điển Thì anh thì em nghĩ chắc là trên cả phù hợp với cái tiêu chí của chương trình. Cũng có gọi là kỳ nhân dị sĩ á. Dạ. gì nhân
Vậy anh hiểu rồi đúng không? Anh hiểu cái chương trình này phải không? Nhưng mà Dạ. mình sợ đó là lúc có đủ đô để có thể để tải đến những cái Dạ, không anh, đủ dư đô. chứ hả? Riêng anh là dư. Hay quá, hôm nay gặp được thầy Nguyễn Trường, thực sự là mình nghĩ may mắn. Đây sẽ là một trong những cái nhân vật rất là thú vị, một trong những cái câu chuyện rất là thú vị của show diễn cuộc đời. Trên tay của Colorman là 100 vé mời đến xem show diễn cuộc đời miễn phí nha quý vị và các bạn. Colorman đang có mặt tại nhà văn hóa lao động tỉnh Đắk Lắk. Bây giờ là 6 giờ kém 15 phút và như quý vị và các bạn cũng thấy đó, 300 ghế đang chờ đợi 300 khán giả. Đây là các anh em ở bộ phận kỹ thuật. Đó. Dạ thầy có muốn nói vài câu với khán giả không thầy? Hôm nay thời tiết rất là thuận lợi cho cái show diễn, thì các bạn ở quanh Ba Mươi Thượng đây phải nhanh chóng đến vì show diễn của chị sản xuất một đời một lần. Thưa quý vị các bạn, chắc có lẽ đây là một cái sân khấu mà mình cũng hiếm thấy. Tất cả mọi thứ là đều là tre hết. Đây là các cái dàn ống tre này, đó, cái nhạc cụ bằng tre. Về lời của tre là toàn bộ tất cả những cái âm thanh phát ra từ các nhạc cụ làm bằng tre, như một cái tâm sự từ tình từ những cái nhạc cụ tre nữa này. Thì khi mà cái violon tre này nó đi với các cái nhạc cụ khác thì tôi thấy là nó sự hòa quyện âm thanh một cách hợp lý. Và những cái nhạc cụ để đi cùng với nó là những cái chinh ram, những cái rưng, đinh phá, các cái tuba nó vẫn rất là phù hợp.
xin chào mừng quý vị và các bạn đã đến với chương trình show diễn cuộc đời. Chương trình show diễn cuộc đời do Đài truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng công ty Color Entertainment thực hiện. Nhận được sự đồng hành của hai nhãn hàng đó là Colorman Fashion và Colorman Food Mart và được phát sóng tối thứ Tư hàng tuần trên HTV7. Và kính thưa quý vị và các bạn, tiết mục mở màn vừa rồi đó là bản hòa tấu Lời của Tre do chính thầy Nguyễn Trường biên soạn. Và đây cũng là chủ đề chính của đêm diễn ngày hôm nay. Có lẽ là không cần phải giới thiệu nữa, nhưng mà vẫn phải giới thiệu nhân vật chính của ngày hôm nay, đó chính là thầy Nguyễn Trường. Mà với Colorman, thầy là người đi tìm âm thanh từ nhạc cụ bằng tre. Thầy sở hữu một bộ sưu tập rất là nhiều các nhạc cụ khác nhau đều bằng tre, và đặc biệt là cái cây violon của thầy là một cái nhạc cụ mà với mình là đặc biệt vô cùng. Mình cũng chưa thấy một cái cây violon tre nào xuất hiện trên thế giới ngoài cái cây violon tre của thầy Nguyễn Trường. Và đó cũng chính là mối nhân duyên đã đưa Colorman đến với thầy Nguyễn Trường, và cũng chính là nhân duyên đưa thầy Nguyễn Trường đến với chương trình show diễn cuộc đời ngày hôm nay. Dạ kính thưa thầy, không biết kêu thầy, gọi là thầy hay là anh nữa. Ở nhà thì cứ gọi anh và anh thầy. Anh thầy. Dạ thưa thầy, cái cảm xúc của thầy như thế nào trong cái buổi biểu diễn hôm nay ạ? Vâng, cái cảm xúc mà dâng tràn cho cả thầy trò của cái lớp Violgram và lông tre chúng tôi hôm nay là có được một cái cơ hội, chân thành cảm ơn. Dạ kính thưa quý vị và các bạn, có lẽ là mình cũng xin chia sẻ một cái thông tin. Cái hôm gặp thầy Trường tại nhà thì mình cũng có thuyết phục, cũng có nói với thầy, có ngỏ lời là muốn mời thầy tham gia cái chương trình show diễn cuộc đời. Nhưng mà hôm đó thì thầy cũng nói thôi tôi không có tham gia gì đâu. Sau đó mình mới thuyết phục thầy là thôi hay là mình về Huế. Em chỉ mong là anh nhận lời thôi. Tới giờ đây là Dạ. mình thì sức khỏe nó cũng được nhiều. Dạ. 1 tiếng Tuổi cao sức yếu rồi. Thì làm những cái show nhỏ kiểu mình chơi ở trong nhà này. Dạ. Còn biểu diễn bạn vẽ ra tôi không thích. Dạ. Không thích. Dạ vâng. Vậy giờ nghĩ sao ta? Nghĩ sao để mời thầy được ta? Em có cái ý này hay nè. Em mời anh về Huế làm trên sông Hương. Cái gì hay? Dạ. Đấy, Đánh Violgram trên sông Hương, trên cái du thuyền trên sông Hương thôi. Hay. Sông Hương. Ôi ôi, hơi bị đỉnh luôn. Nhưng rồi sau đó thì rất là nhiều lý do khác nhau cho nên là chương trình không thể tổ chức ở Huế được. Rồi sau đó mình cũng mở lời tiếp là thôi thầy ơi, hay là mời thầy lên trên thành phố Hồ Chí Minh đó, để tổ chức, tại vì trên đó thì mình nghĩ khán giả sẽ dễ đông đảo hơn. Nhưng mà rồi thầy cũng quyết tâm từ chối luôn. Tôi muốn tổ chức tại thành phố Buôn Mê Thuột này. Lý do là vì tôi đã gắn bó với vùng đất này đã hơn 40 năm rồi, và đây là quê hương thứ hai của tôi. Và cũng chính vì lý do đó cho nên ngày hôm nay tất cả chúng ta ngồi ở đây với nhiều tình cảm của thầy Nguyễn Trường dành cho chúng ta ngày hôm nay ạ. Dạ kính thưa quý vị khán giả, khi bắt đầu lên ý tưởng cho cái show diễn cuộc đời với thầy Nguyễn Trường tại Đắk Lắk này thì Colorman nghĩ ngay đến là phải tìm một cái giọng ca của núi rừng Tây Nguyên. Xin được giới thiệu đến quý vị và các bạn, đó là bạn Điểu Náp cùng hòa ca hòa tấu với thầy Nguyễn Trường ca khúc Đôi Chân Trần. Tôi muốn quên đi tháng với ngày, cha đi lượm quả ngọt rừng cho con đỡ đói qua đêm. Tôi muốn quên đi đôi chân trần, cha đi lượm từng hạt thông cho con.
ôi tóc bạc tựa trăng soi cả một đời và cả cuộc đời. Đôi chân chân tôi muốn quên đi tháng với ngày, cha đi lượm qua ngọt rừng cho con đỡ đói qua đêm. Tôi muốn quên đi đôi chân trần, cha đi lượm từng hạt thông cho con một bữa cơm chiều. Ôi ngày tháng đôi vai gầy run run tựa vào hàng cây. Ôi thời gian hãy quên đi đôi chân cong cành, cha đi giữa rừng hoang vu. Lưng cha thì đội nắng gầy, ôi tóc bạc tựa trăng soi cả một đời và cả cuộc đời. Đôi chân chân cha thì đội nắng gầy, ôi tóc bạc tựa trăng soi cả một đời và cả cuộc đời. Đôi chân chân lưng cha thì đội nắng gầy, ôi tóc bạc tựa trăng soi cả một đời và cả cuộc đời. Đôi chân chân xin cảm ơn tràng pháo tay của quý vị rất là nhiều. Tiếp theo chương trình xin gửi thêm một ca khúc Một đêm say. Xin mời quý vị cùng lắng nghe. Khi đôi môi em còn đỏ mọng, em muốn nói em yêu anh. Khi men còn trong hơi thở, vậy lại gần hôn anh đi. Khi con tim không còn trên đầu, khi hai má em ai hay, em nói em say tiếng đàn, vậy lại gần hôn anh đi, lại gần hôn anh sẽ để em mặt trời, lại gần hôn anh, hay em để anh chơi vơi. Giờ còn đôi ta, kia là núi hay là nhà, giờ còn đôi ta, em có muốn đi thật xa. Ta chỉ sống một lần trên đời,
suy nghĩ lắm chị em ơi, bao nhiêu yêu thương trên đời là vị ngọt trên đôi môi, lại gần hôn anh sẽ để em mặt trời, lại gần hôn anh, hay em để anh chơi vơi, giờ còn đôi ta, kia là núi hay là nhà, giờ còn đôi ta, em có muốn đi thật xa. Khi đôi môi em còn đỏ mọng, em muốn nói em yêu anh. Khi men còn trong hơi thở, vậy lại gần hôn anh đi. Khi con tim không còn trên đầu, khi hai má em hay hay, em nói em say tiếng đàn, vậy lại gần hôn anh đi, lại gần hôn anh sẽ để em mặt trời, lại gần hôn anh, hay em để anh chơi vơi, giờ còn đôi ta, kia là núi hay là nhà, giờ còn đôi ta, em có muốn đi thật xa, ta chỉ sống một lần trên đời, suy nghĩ lắm chị em ơi, bao nhiêu yêu thương trên đời là vị ngọt trên đôi môi, lại gần hôn anh sẽ để em mặt trời, lại gần hôn anh, hay em để anh chơi vơi, giờ còn đôi ta, kia là núi hay là nhà, giờ còn đôi ta, em có muốn đi thật xa, khi đôi môi em còn đỏ mọng. Xin mời Việt rất là nhiều ạ. Xin được cảm ơn bạn Điệu Náp và bạn Vani đã đến với chương trình Show Diễn Cuộc Đời ngày hôm nay. Điệu Náp cảm thấy chương trình Show Diễn Cuộc Đời như thế nào ạ? Có lẽ là cả cuộc đời ai cũng muốn có một show diễn như thế này. Em cũng rất là mong là nếu sau này mà được một cái của em thì cũng rất là mừng. Điệu Náp trước đây có biết thầy Nguyễn Trường không hay là? Dạ, thưa anh Keloman, là hồi xưa là em học ở trường cao đẳng văn hóa nghệ thuật. Dạ, hồi xưa thì thầy là phòng đào tạo, em không có học thầy nhưng em biết thầy, tại vì cứ mỗi lần đến nộp hồ sơ là phải ra phòng đào tạo nộp. Thầy Trường nói là hay bị hăm dọa. Xin được gửi lời cảm ơn bạn Điệu Náp với Vani một lần nữa nha. Cảm ơn bạn và hy vọng rằng sẽ có dịp mình được làm một chương trình với bạn Điệu Náp ha. Nghe về lắm, bà con sợ mắc thì ghé gánh tôi, nếu thấy vui vui thì mua giùm nhé, thằng bé khóc nhè rồi ghé vô đây. Mua cái bóng bay, mua cây rau ngọt, một chai nước ngọt giá 10.000 đấy. Bà con cô bác ơi, trời ơi, tiếp tục tấm hình đi anh ơi. Hãy mua giùm tôi, chú ba đây. Ai mua giùm tôi,
Xin được cảm ơn nhóm 199X cùng với lại bạn Long Nón Lá. Dạ thưa quý vị các bạn, đó rõ ràng chúng ta nghĩ rằng là với các nhạc cụ bằng tre thì mang âm hưởng dân gian nhiều hơn, nhưng mà không. Chắc chắn là quý vị các bạn cũng hơi ngạc nhiên với lại cái phần trình diễn của thầy Trường và thầy Đức. Với một cái ca khúc mà nó hoàn toàn rất là trẻ trung, giống như là Tiếng Rao 4.0 do nhóm 199X đã sáng tác để tặng cho Coleman sau khi xem cái chương trình Tiếng Rao 4.0 của Coleman. Chắc quý vị các bạn cũng còn nhớ lúc hồi nãy thầy Trường cũng có chia sẻ là thầy là gốc Huế. Đó thì mình cũng nói hay là bao nhiêu năm rồi thầy chưa về Huế, thầy nói chắc cũng hơn 10 năm hay bao nhiêu hả thầy? Dạ. 11 năm 2 tháng 10 ngày. Tức là 11 năm 2 tháng 10 ngày thầy chưa có về Huế. Dạ thầy có nhớ Huế không ạ? Vâng, cực kỳ nhớ, nhất là sau cái đợt bão lụt. Thật sự thì có thể ở dưới xa thì quý khán giả sẽ không thấy đâu, nhưng mà khi mình nhắc tới Huế thì mình thấy là thầy Trường cái khóe mắt nó hơi long lanh một chút xíu ạ. Mình cũng có điều kiện để về Huế. Dạ đúng rồi. Dạ. Khó khăn cũng Dạ. không có điều kiện về Huế. Mình thì cũng có một cái chút xíu, cũng dây mơ rễ má với Huế chút xíu, nên mình hiểu là cái tâm tình của người Huế nó như thế nào. Và chắc chắn là trong đêm hôm nay cũng sẽ có một cái giọng ca rất là ngọt ngào mang âm hưởng của Huế. Xin mời quý vị và các bạn cùng lắng nghe ca sĩ Minh Huế với ca khúc Mưa Trên Phố Huế, sáng tác của Minh Kỳ qua phần trình diễn của thầy Nguyễn Trường violon tre, guitar Nguyễn Đức. Chiều nay mưa trên phố Huế, kiếp giang hồ không bên đời, mà mưa sao vẫn rơi rơi hoài cho lòng nhớ ai. Ngày chia tay hôm nào còn đâu, nước trên sông Hương còn đầy, tình đã xa gió mưa u hoài, mắt lệ ngắn dài. Chiều mưa trên kinh đô Huế, tiếng mưa còn vương cơn lòng. Ngày quen nhau dưới chân thiên mù, anh còn nhớ không? Chợ Đông Ba khi mình qua, lá me bay bay là đà. Chiều thiệt tha có anh bên mình, mà ngỡ hôm qua. Họ ơi họ, chiều chiều mưa phố xưa u buồn, có ai mong đợi một người biên biệt nơi mô, để nhớ với thương một người. Họ ơi họ, chiều mưa phố buồn, chiều mưa phố xưa
mà mưa sao vẫn rơi trong lòng cho lòng u buồn. Ngày xưa mưa rơi thì sao, răng chừ nghe mưa lại buồn, vì tiếng mưa trong lòng làm mình cô đơn. Ngày xưa mưa rơi thì sao, răng chừ nghe mưa lại buồn, vì tiếng mưa trong lòng làm mình cô đơn. Và bây giờ thì mời quý vị và các bạn cùng thưởng lãm một tiết mục rất là đặc biệt. Và trong cái tiết mục đặc biệt này thì thầy Nguyễn Trường của chúng ta sẽ chơi một cái loại nhạc cụ dân tộc khác, đó là Chingram. Cái tiết mục này thì sẽ có cái sự kết hợp của tiếng sáo vỗ của anh Nguyễn Đức, em trai của thầy Nguyễn Trường.
bây giờ thì Color Man xin mời quý vị và các bạn chúng ta dành ít phút để giao lưu với lại thầy Nguyễn Đức. Anh có thể chia sẻ cho em một chút xíu về cái cơ duyên nào mà cả nhà mình tới 3 anh em đều đi theo cái nghiên cứu cái âm nhạc dân gian này ạ? Thưa anh và tất cả quý vị, thì kể ra cái gia đình mình thì không có truyền thống âm nhạc đâu, mà có thể là kể thừa từ cái đời chắc là trước nữa của ông cố chẳng hạn. Ông già là tài xế kia mà, là một driver. Thành ra là cái thời điểm đó mà khi ba anh em mà phát hiện ra mình có được năng khiếu âm nhạc thì ông mừng lắm. Và ông tìm cách là tổng vào trường âm nhạc. Cái lúc mà thầy Trường chế tác ra cái violon tre thì thầy Trường có chia sẻ với anh không? Khi năm 1981 anh Trường đã lên đây và cùng nghiên cứu với nhạc sĩ Nghĩa Sơn hoặc là nhạc sĩ Vũ Lân. Đấy thì anh đã đi các buôn làng rồi ghi chép rất là tỉ mỉ. Còn về sau mà khi chính xác là thời điểm về hưu cách đây 3 năm thì lúc đó mình lao tâm khổ tử với cái nhạc cụ tre nữa lên nhiều hơn. Có một hôm bên Trường hở khả nhé, tôi nói là cầm gọng tre, Đức ơi, tôi nghĩ rằng cái này hay lắm. Chạy về nhà, thì đầu tiên là ông đưa cái mỏ bò cái đó. Dạ thưa các bạn, đây là cái nguồn cảm hứng để ra cái violon tre của anh. Đúng rồi. Là cái mỏ bò đó. Tôi phát hiện ra rằng là cái này nếu mà mình đưa vào để làm cái hộp cộng hưởng cho cái đàn violon tre này thì chắc là sẽ ổn. Và tôi về tôi mày mò như vậy suốt cả một thời gian, thì đến khi cái tiếng đàn nó thực sự ra tôi mới về tôi hỏi Đức là giờ mình thấy ổn chưa? Đức là tạm ổn, khi nào mà chê thôi, Đức khi nào mà chê chưa được. Cứ phải cái đến cái thứ 10 bắt đầu Đức mà được là cái thứ 11. Quý vị và các bạn thân mến, đó là những cái chia sẻ rất là thật của thầy Trường và thầy Đức trong cái quá trình chế tác ra cái đàn violon tre vô cùng độc đáo này. Kính thưa quý vị và các bạn, bây giờ thì để thay đổi không khí một chút xíu thì chúng ta sẽ đến với một cái tiết mục mà rất là ngẫu hứng thôi. Cái đây cũng 2 hôm thôi thì tới nói chuyện với thầy thì thầy mới đem một số nhạc cụ ra. Thầy nói ai mà muốn học chơi nhạc cụ tre dễ lắm, 5 phút là thầy dạy là được ngay. Và thầy chỉ đúng là trong vòng 5 phút là tất cả chúng tôi đều có thể làm một cái dàn hòa tấu được. Và hôm nay thì cũng xin được phép mời khán giả bên dưới, chúng ta cứ thử lên đây để trải nghiệm. Dạ, đó có một người giơ tay dưới kìa, rồi mời bạn lên luôn. Rồi kìa có bạn nam kìa, bạn nam mặc đồ vest dưới kia kìa. Mời anh Sáng, anh tạm cất cái máy hình và dạ, rồi có một nhiếp ảnh gia ngồi dưới, dạ mời anh lên luôn ạ. Anh mời anh lên giao lưu ạ. Dạ, nhạc cụ anh cứ chọn cho mỗi người ngày đây. Rồi đây cô Mẫn Thanh. Wow. Cô Mẫn Thanh là ngày xưa là biên tập viên và phát thanh viên tiếng Hoa của Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh. Dạ, cũng là một đồng nghiệp của Color Man á. Em nhắm ổn không? Dạ ổn. Dạ anh hướng dẫn đi anh hướng dẫn đi. Rồi, anh hướng dẫn cho mọi người như là dạ. Bass đánh đều. Thành như một bốc. Lắc đều. Rồi, bang. Hai cái này cùng tốt tí với nhau, đều nhau nha. Bắt đầu nha. Bắt đầu nè. Vào đâu nè. Và tiếp theo chương trình thì bạn Long Nón Lá sẽ mang đến cho chúng ta một chút xíu lắng động với một ca khúc cũng do nhóm 199X sáng tác trong cái bộ phim đang được mọi người rất là yêu thích, đó là bộ phim Bánh mì ông Màu, ca khúc Gánh nặng đời cha. khuất sau lưng tôi lại nhớ cha những khi con ngồi nhìn mây rất trôi.
xuân trôi nhanh thì gánh con gánh cả cuộc đời này cha ra đi. Chẳng mấy khi lắng nghe những gì cha thở than, chẳng mấy khi yêu được những gì cha dở dang. Bóng người cha già và trên vần trắng số nhau những đêm nhang như mình chứng là cha đã vì con gồng gánh, kết cùng vẫn là những mong ước riêng cha cần giấu, chỉ mong con biết là cuộc đời con cha gánh vác mà. Bóng người cha già và trên vần trắng số nhau những nếp nhang như mình chứng là cha đã vì con gồng gánh, kết cùng vẫn là những mong ước riêng cha cần giấu, chỉ mong con biết là cuộc đời con cha gánh vác mà. Và bây giờ mời quý vị và các bạn chúng ta cùng quay trở lại với giọng hát của bạn Minh Huế, Chiếc khăn piêu, sáng tác của Doãn Nho. Tiếng tôi vang rừng núi, sao không ai trả lời. Nhắn tin theo cùng gió, khăn còn đây đợi người. Nghe con chim cúc cu kia nó hót lên một câu rằng có một nàng ở trong rừng, tìm trong rừng kiếm trong rừng chiếc khăn piêu theo chỉ hồng để gió cuốn bay về đây, chiếc khăn piêu theo chỉ hồng để gió cuốn bay về đây vang trên cây. À chị ơi tới đây nhặt lên chiếc khăn đẹp này, thôi này đừng tìm trong rừng, lạc trong rừng nát hoa rừng khăn piêu đây. Ôi có phải thắm thiết xen nhau, chiếc khăn đây là mối nối xen nhau, thời tôi chờ tiếng tôi vang rừng núi, sao không ai trả lời. Nhắn tin theo cùng gió, khăn còn đây đợi người. Tiếng tôi vang rừng núi, nhắn tin theo cùng gió, khăn còn đây đợi người. À chị Xin cảm ơn quý vị rất nhiều. Xin cảm ơn bạn Minh Huế và cảm ơn Minh Huế đã dành thời gian đến tham dự chương trình Show diễn cuộc đời ngày hôm nay. Có lẽ là những ai yêu thích ca hát chắc chắn sẽ nhớ đến một trong những cái giọng ca được ca sĩ Mỹ Tâm dành cho rất nhiều sự khen ngợi. Xin được giới thiệu với quý vị các bạn giọng ca của bạn Mẫn Nhi.
Bỗng nhiên sẽ gửi đến quý vị và các bạn chúng ta một ca khúc xuân quen thuộc, Hạnh phúc xuân ngời, sáng tác của nhạc sĩ Nguyễn Văn Trung. Dạ, và bài này con mọi người vỗ tay cùng với con được không ạ? Dạ, con cảm ơn mọi người rất nhiều ạ. Mùa xuân khát khao lòng người mang đến bao nhiêu niềm vui. Mùa xuân nắm tay che thơ tôi vẽ thêm bao sắc màu. Đồng xanh đất nâu mùa vàng, chim hót vang trên cành tre. Vườn xinh thắm tươi sắc hoa, xuân thưa tha trong tia nắng ngời. Mùa xuân đến Tết rộn ràng bao câu ca, nhà nhà đón pháo hoa giao thừa. Cỏ cây cất tiếng hát mừng nàng xuân qua đây, ngày mai đánh thức bao mầm non. Và đâu đây gió khẽ hôn nhẹ lên tóc mây, hạt mưa bay đùa vui cùng ánh nắng chan hòa. Tràn ngập bao sức sống lan nhẹ đi khắp nơi, khắp đất trời vang tiếng nói cười, hạnh phúc xuân ngời. Mùa xuân đến Tết đến rộn ràng bao câu ca, nhà nhà đón pháo hoa giao thừa. Cỏ cây cất tiếng hát mừng nàng xuân qua đây, ngày mai đánh thức bao mầm non. Và đâu đây gió khẽ hôn nhẹ lên tóc mây, hạt mưa bay đùa vui cùng ánh nắng chan hòa. Tràn ngập bao sức sống lan nhẹ đi khắp nơi, khắp đất trời vang tiếng nói cười, hạnh phúc xuân ngời. Dạ, cảm ơn mọi người rất nhiều ạ. Và để tiếp tục chương trình thì con xin mời thầy Trường sẽ lên biểu diễn cùng con với một ca khúc tiếp theo, một bài hát được mang tên Rock Xuân Sang.
Rồi, cảm ơn Mẫn Nhi. Rồi, sau 3 năm gặp lại thấy giọng ca của Mẫn Nhi ngày càng trưởng thành. Mẫn Nhi thấy như thế nào trong cái chương trình ngày hôm nay? Con có biết được là trên thế giới có một cây violon trong suốt. Thì dạ đúng rồi, trong suốt làm từ thủy tinh đó thầy. Cây violon duy nhất trên thế giới. Thì đây cũng là chương trình cho con biết được là tại Việt Nam mình cũng có một nhạc cụ, đó là violon được làm từ tre của thầy Trường. Và qua chương trình con cũng cảm ơn rất nhiều, vì nhờ chương trình thì những cái nhạc cụ dân tộc này mới có thể đến gần với khán giả nhiều hơn và có nhiều người biết hơn. Và nhất là con, một người cũng đam mê ca hát, nhưng mà đây cũng là lần đầu tiên con được tiếp xúc với những cái nhạc cụ này, thì con cảm thấy rất là vinh hạnh và cảm ơn chương trình rất nhiều vì đã mời con đến đây. Cảm ơn Mẫn Nhi. Bây giờ thì chắc là Coleman xin được phép công bố tổng số tiền đóng góp cho chương trình Show Diễn Cuộc Đời anh Nguyễn Trường từ xa nha, chứ chưa phải tại đây, là 31.640.702 đồng. Quý khán giả có tại sân khấu này ủng hộ cho thầy là 2.889.000 cộng với lại 5 triệu của chương trình. Tổng số tiền ngày hôm nay quý khán giả yêu thương đóng góp cho chương trình Show Diễn Cuộc Đời của thầy Nguyễn Trường là 39.529.702 đồng, gần 40 triệu. Trong cái thời tiết mà nó hơi se lạnh và tất cả quý khán giả vẫn còn ngồi lại đây rất là đông. Mình nghĩ chắc bên dưới cũng khoảng hơn 150 khán giả vẫn còn ngồi lại bên dưới. Dạ, thì thầy Trường có muốn chia sẻ gì trong cái chương trình Show Diễn Cuộc Đời ngày hôm nay không ạ? Cũng như ngay từ giây phút đầu, cái cảm xúc càng lúc càng được dâng trào lên, vì được các thân hữu, các bạn bè, các thầy cô, các em học sinh vẫn ngồi cho đến cuối chương trình. Đó là cái niềm hạnh phúc mà của chương trình mang lại. Cảm ơn. Và kính thưa quý vị và các bạn, để khép lại đêm nhạc Lời Của Tre ngày hôm nay thì xin kính mời quý khán giả cùng lắng nghe một bài hát mùa xuân nữa mang tên Giai Điệu Mùa Xuân, là tiết mục cuối cùng để khép lại đêm nhạc Lời Của Tre ngày hôm nay. Cành mai tươi thắm đón xuân về đây, lộc xuân cho ta những điều may. Đàn chim én tung bay hòa ca, hân hoan đùa vui. Mọi người nao nức vì xuân sắp về, rộn ràng tiếng nói trẻ thơ mọi nơi. Cùng nhau hát yêu thương, hòa nhịp câu ca tràn ngập trong tim chúng ta. Mùa xuân đến với bao điều mới, mùa xuân mang đến bao nhiêu niềm vui và may mắn sẽ luôn bên ta. Đào mai khoe sắc muôn ngàn hoa đua nở, muôn loài chim cất tiếng hót tràn ngập ánh sáng. Phút giao mùa hòa chung bao con tim, tay cầm tay hân hoan chào xuân sắp về. Mùa xuân đang đến mang tình yêu khắp chốn, mang mọi điều may mắn đến chúc Tết yên vui. Cùng vui xuân hoa ca khắp trời, cùng nhau đón Chúa xuân đang về. Cành mai tươi thắm đón xuân về đây, lộc xuân cho ta những điều may. Đàn chim én tung bay hòa ca, hân hoan đùa vui. Mọi người nao nức vì xuân sắp về, rộn ràng tiếng nói trẻ thơ mọi nơi. Cùng nhau hát yêu thương, hòa nhiều câu ca tràn ngập trong tiếng chúng ta. Mùa xuân đến với bao điều mới, mùa xuân mang đến bao nhiêu niềm vui và may mắn sẽ luôn bên ta. Đào mai khoe sắc muôn ngàn hoa đua nở, muôn loài chim cất tiếng hót tràn ngập ánh sáng. Phút giao mùa hòa chung bao con tim, tay cầm tay hân hoan chào xuân sắp về. Mùa xuân đang đến mang tình yêu khắp chốn, mang mọi điều may mắn đến chúc Tết yên vui. Cùng vui xuân hoa ca
đào mai khoe sắc muôn ngàn hoa đua nở, muôn lời chim cất tiếng hót tràn ngập ánh sáng. Phút giao mùa hòa chung bao con tim, tay cầm tay hân hoan chào xuân sắp về. Mùa xuân đang đến mang tình yêu khắp chốn, mang ngòi điệu may mắn đến chúc Tết yên vui. Cùng vui xuân hoa ca khắp trời, cùng nhau đón Chúa xuân đang về. Tiết mục giai điệu mùa xuân vừa rồi cũng đã khép lại chương trình show diễn cuộc đời ngày hôm nay. Color xin được gửi lời cảm ơn đến tất cả quý khán giả trong một cái đêm mà nó sương giá như thế này tại Buôn Mê Thuột, mọi người vẫn ngồi đến cuối cùng. Xin chúc cho quý khán giả một cái năm mới vui tươi, hạnh phúc, dồi dào sức khỏe và tràn đầy năng lượng. Xin chào tạm biệt. Mang ngòi điệu may mắn đến chúc Tết yên vui, cùng vui xuân hoa ca khắp trời, cùng nhau đón Chúa xuân đang về. Mai khoe sắc muôn ngàn hoa đua nở, muôn lời chim cất tiếng hót tràn ngập ánh sáng. Phút giao mùa hòa chung bao con tim, tay cầm tay hân hoan chào xuân sắp về. Mùa xuân đang đến mang tình yêu khắp chốn, mang mọi điều may